Chào bạn, chúc mừng Tết Nguyên đán Tấn Tài Tấn Lộ. Có một khán giả có bí mình nói về culture cringe. Thực ra mình là lần đầu tiên nghe thấy từ ngữ này. Sau khi tra Google mới phát hiện trong tiếng Việt đó là phiên dịch thành mặc cảm văn hóa. Đó là một khái niệm do nhà phê bình xã hội của nước Úc Angel Phillips đưa ra vào những năm 1950. Mình cũng đặc biệt đi đọc bài văn của ông ấy. Hóa ra trong nước Úc có cảm thấy tác phẩm văn học của chính mình là không bằng với nước Anh, luôn luôn mô phỏng văn phong hay phong cách của tác phẩm nước Anh một cách vô ý thức. Mặc kệ văn hóa của nước Úc và nước Anh là có nhiều điều khác biệt, dù đều là nói tiếng Anh, cho nên tạo cảm giác bất hòa trong tác phẩm. Nói đơn giản là cảm thấy tự ti với văn hóa của chính mình. Mình không chắc khi khán giả đó có bí mình, cụ thể là hy vọng mình nói về sự tự ti với mặt nào. Dù sao theo lý thuyết vốn có của Angel Phillips, culture cringe mặc cảm văn hóa là chuyên môn chỉ cảm giác tự ti với sản phẩm văn hóa nói riêng mà không phải là chỉ toàn văn hóa nói chung. Tức là một người Úc có thể rất tự hào với văn hóa Úc, chỉ là không tự tin với tác phẩm văn nghệ của nước Úc thôi. Cho nên trong video hôm nay, mình cũng chỉ sẽ bàn luận về mặc cảm văn hóa trên mặt sản phẩm văn hóa. Thế sản phẩm văn hóa cụ thể là gì? Theo UNESCO, đó bao gồm nghệ thuật biểu diễn, nghệ thuật hình ảnh, kiến trúc, bảo tồn di sản, bảo tàng, triển lãm, thư viện, các ngành công nghiệp văn hóa, truyền thông báo chí, truyền hình, điện ảnh, ghi âm và các lễ hội. Xin để mình nói một cái rõ ràng dứt khoát, mặc cảm văn hóa sẽ xảy ra chính là vì tự ti rằng văn hóa của mình không thể sản xuất ra sản phẩm văn hóa tốt đẹp, đồng thời ngưỡng mộ văn hóa khác có thể sản xuất ra và thu hút mình. Thế nếu muốn hóa giải mặc cảm văn hóa, trên thực tế có thể đi nỗ lực sáng tạo ra sản phẩm văn hóa có chất lượng bằng với văn hóa khác. Trên tâm lý thì phải dừng ngưỡng mộ văn hóa khác nữa, có thể bảo cho mình rằng sản phẩm văn hóa không quan trọng. Có lẽ đối với nhiều người Việt Nam, việc phát triển sản nghiệp văn hóa là một chuyện rất quan trọng. Nhưng mà ở Malaysia thì không phải là như vậy. Người Malaysia ta làm quen với luôn luôn coi phim nước ngoài và nghe ca khúc nước ngoài rồi. Cho nên nếu có nhiều người Việt Nam có mặc cảm văn hóa, mình thì là rất khó có thể thông cảm. Ở Đông Nam Á, có quốc gia nào có sản nghiệp văn hóa tốt, đều là coi phim và nghe ca khúc nước ngoài mà. Có lẽ Thái Lan là lẻ ngoài, tại vì có nhiều ngôi sao Thái Lan có thể nổi tiếng đến nước ngoài. Ví dụ ở Đài Loan cũng có nhiều người thích coi phim Thái Lan. Dù sao, bây giờ mình giả định rằng có khán giả có ý mình nói về mặc cảm văn hóa là hy vọng mình cũng có thể bàn luận rằng nên làm thế nào để phát triển sản nghiệp văn hóa thì mình phải chuyển sang nghiên cứu ví dụ thành công nhất. Đó tất nhiên là làng sống Hàn Quốc. Các bạn có biết cuốn sách này không? Sự ra đời của làng sống Hàn Quốc, một quốc gia đang chinh phục thế giới thông qua văn hóa đại chúng như thế nào? Mình thấy cuốn sách này rất bổ ích. Sách này thực sự làm mình hiểu biết văn hóa Hàn Quốc một cách sâu sắc hơn hẳn. Tác giả là Uni Home, bà ấy năm nay 51 tuổi, vốn là sinh ra ở nước Mỹ, nhưng đến 12 tuổi thì quay trở về Hàn Quốc, cho nên bà ấy có cơ hội là sinh sống trong văn hóa Hàn Quốc, nhưng đồng thời có thể quan sát Hàn Quốc như một người bên ngoài, có phát hiện nhiều thứ độc đáo của Hàn Quốc. Nhưng mà đối với bà ấy, đa số những thứ độc đáo là điều kỳ lạ. Theo bà ấy, thực ra làng sống Hàn Quốc là bắt đầu từ chính sách văn hóa của Hàn Quốc vào năm 1998. Khi đó vì khủng hoảng tài chính châu Á 1997, Hàn Quốc có nhiều nợ rất nhiều với IMF. Vì muốn trả hết nợ theo thời hạn, nhà nước quyết định phát triển công nghiệp mới. Khi đó họ chính là lựa chọn phát triển công nghiệp giải trí. Tại vì họ thấy rằng công nghiệp giải trí không cần đầu tư nhiều, cũng không cần nguyên liệu thiên nhiên hay kỹ thuật cao, chỉ cần nhân tài thì được rồi. Cho nên dễ triển khai. Sau đó họ cũng thực sự trả hết nợ vào năm 2001. Trước năm 1998, thực ra công nghiệp giải trí của Hàn Quốc không có cơ sở nhiều lắm, người dân cũng là quay phim và nghe ca khúc của nước ngoài. Nhưng mà sau khi nhà nước quyết định phát triển công nghiệp giải trí, nhà nước trực tiếp đầu tư vào doanh nghiệp tư nhân, đưa ra nhiều chính sách bảo hộ họ. Ví dụ hạn chế sản phẩm nước ngoài nhập khẩu, chỉ đạo họ nên làm thế nào để chiếm được thị trường quốc tế. Kết quả là họ cũng rất phối hợp với nhà nước, hoàn thành nhiều mục tiêu. Tác giả Uni Hung có tóm lại một điều là nếu có ai muốn sao chép kinh nghiệm thành công của Hàn Quốc thì gần như là không có khả năng. Tại vì đó là liên quan đến cá tính độc đáo của người Hàn Quốc. Sau khi mình đọc hết cuốn sách, mình cũng thực sự khâm phục cá tính của người Hàn Quốc. Đó có hai điều. Một là rất phục tùng với quyền uy, điều này dễ hiểu. Điều thứ hai thì phải giải thích. Đó là nỗi hận trong văn hóa Hàn Quốc có ý nghĩa độc đáo. Nếu để mình sẽ phiên dịch thành nỗi hận ông trời hay nỗi hận số phận. Mẹ của bà ấy từng có giải thích như sau. Khi những điều buồn bất ngờ xảy ra mà không phải do ý muốn của bạn mà là do số phận,
và kéo dài qua một khoảng thời gian dài, đó sẽ tạo nên nỗi hận. Nếu một đứa trẻ bị bỏ ra bởi cha mẹ và phải chịu đựng suốt tuổi thơ vì không có ai chăm sóc, thì đứa trẻ đó sẽ cảm thấy nỗi hận với cha mẹ. Nếu một người phụ nữ kết hôn khi còn trẻ và chồng bỏ rơi cô để đi với một người phụ nữ khác, để lại cô không có tiền bạc và cô phải sống một cuộc sống đầy khó khăn, thì cô tích tụ nỗi hận về chồng và chính bản thân mình. Và cuối cùng, người Hàn Quốc mang theo nỗi hận với người Nhật Bản. Theo bà ấy, người Hàn Quốc có nhiều nỗi hận và đó là một động lực thúc đẩy họ phát triển quốc gia. Thật ra mình thấy có thể nói một cái thẳng thắn hơn, đó là một áp lực được hình thành bởi tình hình quốc tế và cảm giác xí nhục với lịch sử. Cụ thể là Hàn Quốc là nước nhỏ luôn luôn bị quốc gia lớn ở xung quanh bắt nạt, và đó là giống như một số phận đối với dân tộc Hàn Quốc. Người Hàn Quốc có nỗi hận với số phận này, nhưng đó là số phận không thể thoát ra được. Vì vậy chỉ có thể chuyển hóa nỗi hận này thành một động lực thúc đẩy chính mình phát triển và mạnh mẽ. Và người Hàn Quốc kết hợp nỗi hận như vậy với ý thức phục tùng quyền uy, tạo nên một áp lực tập thể toàn quốc từ trên xuống dưới mà có thể làm cá nhân hy sinh vì nhà nước. Trong video hồi trước, mình cũng đã có nói rồi, một quốc gia muốn cứ tiếp tục phát triển phải có một thể chế kinh tế bao dung mà có thể kết nạp những người biết sáng tạo tài phú vào vùng quyết sách. Trong đó phải có nhiều người trong lưu đô thị xuất hiện, mấy đủ nhân lực để nâng cấp công nghiệp. Trong cuốn sách của bà Uni Hong, chúng ta có thể nhìn thấy vì muốn tạo ra một nhóm người có đủ kiến thức đi sáng tạo tài phú, trường học Hàn Quốc có nghiêm kệ đến mức nào, học sinh có chịu áp lực đến mức nào. Khi bà ấy học cấp 2 và cấp 3, giáo viên Hàn Quốc có thể trừng phạt thân thể vì bất cứ hành vi nào, không chỉ là thành tích không tốt. Ví dụ tút tay vào túi sẽ bị đánh, tại vì đó bị coi là cầu thả. Ví dụ có sử dụng bút chì của nước ngoài cũng sẽ bị đánh, tại vì đó bị coi là không yêu nước. Bà ấy có chia sẻ rằng có một lần một người mẹ của một bạn học đã gọi điện thoại cho một thầy giáo rằng dừng lại một chút, dừng đánh tới con trai của bà thái quá. Ngày hôm sau, thầy giáo gọi tớ trai và bà ấy ra hành lang ngoài lớp học. Thầy giáo đánh tay tớ trai và nói tại sao con lại khóc như một đứa trẻ vậy, gọi mẹ ơi. Tớ trai ngã xuống đất, sau đó thầy giáo liên tục đập vào bụng và đầu của tớ trai cho đến khi nó chảy máu từ miệng và mất một chiếc răng. Thật ra trước khi đó mẹ của bà ấy đã nhồi điện cho thầy giáo rồi, vì muốn thầy giáo tha thứ bà ấy trong trường học. Thầy giáo cố ý để bà ấy chứng kiến mình đánh tớ trai là vì muốn làm bà ấy sợ hãi mà không cần trừng phạt thân thể bà ấy. Tuy nhiên bây giờ ở Hàn Quốc giáo viên đã không thể đánh học sinh nữa, và sở dĩ hồi trước có thể đánh là vì khi đó đa số bố mẹ đã thiếu giáo dục, họ tin rằng để giáo viên nghiêm khắc quản giáo trẻ con là tốt hơn. Nhưng bây giờ bố mẹ đã có trình độ học vấn bằng với giáo viên rồi, biết tranh cãi với giáo viên rồi, nhưng có một điều không thể phủ định rằng chính là vì trong hồi trước giáo dục Hàn Quốc có thể nghiêm khắc như vậy, trình độ học vấn của người dân có thể nâng cao rất nhanh, chuẩn bị nhân lực đầy đủ để nâng cấp công nghiệp trong tương lai. Đó là vì sao vào năm 1998, nhà nước quyết tâm phát triển công nghiệp giải trí. Tuy cơ sở vốn là rất kém, nhưng Hàn Quốc vẫn có thể làm được. Chính là vì họ có nhân lực đầy đủ, có đủ kiến thức đi tìm cách thực hiện. Mục đích chính của công nghiệp giải trí Hàn Quốc không phải là vì muốn phát triển văn hóa đại chúng, mà là công nghiệp hóa để kiếm tiền. Thực ra đa số ca khúc Hàn Quốc mà chúng ta dễ thấy không phải là do người Hàn Quốc soạn nhạc, mà là do nhạc sĩ châu Âu làm, đặc biệt là người Thụy Điển. Đa số ca khúc Hàn Quốc đều có múa là do nhóm nhạc hát ra, có video tốt đẹp thu hút đôi mắt. Chúng đều là thành quả của việc sản xuất tiêu chuẩn hóa mà không phải là kiệt tác của nghệ sĩ. Nếu một người muốn trở thành ngôi sao của nhóm nhạc, phải ký hợp đồng với công ty giải trí có thời hạn 13 năm, phải huấn luyện rất lâu. Nếu không có tiềm năng thì sẽ bị sa thải, có tiềm năng thì sẽ được công ty đưa ra đến thị trường. Đa số thành điều đều không phải là vì năng lực cá nhân của nghệ sĩ, mà là năng lực tổ chức của công ty. Không chỉ là âm nhạc, trên mặt phim TV và phim điện ảnh, chúng ta đều có thể phát hiện một hiện tượng. Hàn Quốc có thể đưa ra nhiều tác phẩm và chiếm được thị trường khổng lồ, nhưng nếu muốn nêu ra kiệt tác kinh điển thì không có mấy. Xin hỏi, có phim TV Hàn Quốc nào có kinh điển bằng với phim Long Vacation của Nhật Bản? Xin hỏi, có phim điện ảnh Hàn Quốc nào có kinh điển bằng với phim Bảy Võ Sĩ Đảo không? Xin hỏi, có ca khúc Hàn Quốc nào có kinh điển bằng với ca khúc Ngày Đỉnh Mùa Đông không? Có lẽ ít người biết nhạc sĩ chân chính của Ngày Đỉnh Mùa Đông thật ra là Nakajima Miyuki. Nói đơn giản là bí quyết thành công của công nghiệp giải trí Hàn Quốc là vì họ có huấn luyện ra nhiều người trong lưu đô thị biết đóng gói, bán hàng, tiêu chuẩn hóa việc sản xuất
và làm ngôi sao phục tùng với điều khiển của công ty, mà không phải là vì họ có nhiều nghệ sĩ thiên tài rồi sáng tạo. Mình thực sự rất khâm phục người Hàn Quốc, thật ra nguồn tích lũy văn hóa của họ rất kém, tại vì họ chủ yếu là chịu ảnh hưởng của văn hóa Nho giáo, và bản thân văn hóa Nho giáo đã không phong phú bằng với văn hóa Kitô giáo hay Hồi giáo rồi, thậm chí là thua Ấn Độ giáo. Có thể nói rằng Hàn Quốc đang làm sự việc mà vượt qua điều kiện bản thân mình, giống như một trẻ con chỉ là 8 tuổi nhưng phải đi học ở lớp 6, cho nên phải nỗ lực nhiều hơn hành động họ. Tuy nhiên đó không phải không có cái giá, chính là vì Hàn Quốc muốn tạo nên một nhóm người trung lưu đô thị đủ kiến thức trong một đoạn thời gian rất ngắn, cho nên hút hết dân số trẻ của nông thôn, tạo nhiều áp lực cho dân số đô thị, vì vậy tỷ lệ sinh con là thấp nhất ở thế giới, chỉ có 0,73 thôi. Nhật Bản là 1,26, Đài Loan là 1,09, Singapore là 1,17. Nếu có ai muốn sao chép làng sống Hàn Quốc thì đó có nghĩa là không chỉ văn hóa đại chúng của chính mình dần dần trưởng thành, mà là trực tiếp tổ chức các loại nhân tài văn phòng đi chế tạo sản phẩm văn hóa. Thế trước khi đó, trong chính phủ, những công chức phải thực sự có năng lực và tầm nhìn sâu xa, trên thị trường phải đã có nhiều nghề nhân tài, rồi kinh doanh và quản lý. Không chỉ là vậy, cũng phải có ý thức phụ tùng rất mạnh, vì vậy chính phủ mới có thể điều khiển các doanh nghiệp tư nhân phối hợp nhau để thực hiện mục tiêu của nhà nước. Ví dụ Hàn Quốc có thiết lập nhiều trung tâm văn hóa Hàn Quốc ở nhiều quốc gia, chuyên môn thúc đẩy công nghiệp giải trí của Hàn Quốc, ở Việt Nam cũng có. Có lẽ nói đến đây sẽ có ngày hỏi rằng, thế những sản phẩm văn hóa Hàn Quốc thật ra không phải là tự nhiên trưởng thành từ văn hóa đại chúng hay nghệ thuật truyền thống của họ, mà là hàng hóa tiêu chuẩn hóa của công nghiệp giải trí thôi. Thế sản phẩm văn hóa kiểu vậy có ý nghĩa gì? Ở đây chúng ta phải chấp nhận một điều là chúng ta đang sinh sống trong thời đại của chủ nghĩa tư bản. Văn hóa cũng phải nhờ tiền bạc mới có thể lưu truyền. Nếu không có chính phủ hỗ trợ hay có người vô tư đóng góp, thì nếu có ai muốn gìn giữ một văn hóa đó thì phải biết chuyển hóa nó thành một sản phẩm và kiếm được tiền. Không chỉ là vậy, có nhiều văn hóa mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ thực ra đều là một kết quả sản phẩm hóa trong hiện đại, không phù hợp với truyền thống nhiều lắm. Các bạn từng có nghe thấy rằng văn hóa Trung Hoa có tam đại trường phái ẩm thực không? Thật ra đó là một sự phát minh sau những năm 1980. Nói món ăn có trường phái, đó là một phát minh sau khi Thượng Hải phát triển vào những năm 1910. Khi đó Thượng Hải là một thành phố di dân có nhiều người từ nhiều địa phương khác biệt sinh sống ở đây, họ tạo nên nhiều bang phái theo bối cảnh địa phương. Trong ngành thực phẩm cũng có sự khác biệt bang phái, vì vậy xuất hiện sự khác biệt của bang Thái, bang Chai, có nghĩa là món ăn của bang phái. Ví dụ có nhiều người từ Quảng Đông tạo nên một bang phái Quảng Đông, họ có mở ra mấy quán ăn, món ăn được bán ra trong quán ăn của họ thì được gọi là món ăn của Quảng Đông. Thế những món ăn có thực sự phù hợp với truyền thống món ăn Quảng Đông không? Thì không nhất định. Tại vì sở dĩ những món ăn Quảng Đông được chế biến ra là vì cho bán ra để kiếm tiền, mà không phải là vì quảng bá truyền thống Quảng Đông. Cho nên tự nhiên có nhiều món ăn là do đầu bếp vừa mới phát minh ra và phối hợp với thị trường. Ví dụ có nhiều điểm tâm Quảng Đông thực ra là được phát minh ra sau những năm 1920. Hồi trước, điểm tâm Quảng Đông chỉ có bánh bao thôi. Khi đó ở Thượng Hải có 16 bang món ăn Thượng Hải được gọi là bản bang Thái, bản bang Chai, tức là bang món ăn bản địa. Ngoài ra cũng có bang món ăn Phúc Kiến, Hồ Nam, Kinh Thành,德Xuyên, Tô Châu, Chiết Giang, Hà Nam, Sơn Đông, An Huy, Thiên Cương, Quảng Đông, Giang Tây. Không có cách nói là 8 đại trường phái ẩm thực. Là sau khi Trung Quốc cải cách kinh tế, người ta mới đưa ra khẩu hiệu là 8 đại trường phái ẩm thực để đóng gói và bán hàng thôi. Bây giờ người ta nói 8 đại trường phái ẩm thực Trung Quốc là Sơn Đông, Quảng Đông,德Xuyên, Hồ Nam, Phúc Kiến, Chiết Giang, Giang Tô và An Huy. Nhưng thực ra khi bắt đầu có nhiều cách nói, có người nói chỉ có 4 đại trường phái, chỉ có Sơn Đông, Quảng Đông,德Xuyên và Giang Tô. Cũng có người nói có 10 đại trường phái, tại vì món ăn Thượng Hải là độc lập với món ăn Giang Tô, cũng phải gia nhập món ăn của người Hồi. Là sau năm 1992, cuốn sách Từ điển nấu ăn Trung Quốc xuất bản, cách nói là 8 đại trường phái ẩm thực mới được xác định. Mình tin rằng nếu mình không có nhắc tới thì đa số người sẽ thấy đó là một truyền thống lâu dài của Trung Quốc. Có ai biết cách nói này là được phát minh ra vào 40 năm chưa? Đôi khi mình có coi một số video phê phim hay review của tiếng Việt, đó cũng là một biện pháp nâng cao tiếng Việt của mình. Mình có cảm thấy rằng có nhiều người Việt Nam thực sự rất quan tâm vấn đề là bồi dưỡng ra quyền lực mềm của chính mình. Họ rất lo lắng phim Việt Nam không xuất sắc bằng với phim nước ngoài. Ở Malaysia thì thiếu ý thức như vậy, họ là quan tâm
có gìn giữ văn hóa Hồi giáo hay không. Ở Trung Quốc và Đài Loan thì có, nhưng mà động cơ có một chút khác biệt. Trung Quốc là muốn chứng minh mình là trung tâm thế giới và có xứng đáng với danh hiệu là văn minh lâu dài, cho nên nếu không thể chế tạo ra phim tốt bằng mấy phương Tây thì làm sao mà có thể thuyết phục người ta. Còn Đài Loan thì là muốn quảng bá danh tiếng của mình trên quốc tế, tại vì càng nhiều người trên quốc tế quan tâm Đài Loan thì trong tương lai nếu có chiến tranh thì sẽ càng nhiều người ủng hộ Đài Loan. Không cần kể về tình hình quốc tế, mình thấy trong một đoạn thời gian lâu dài, thành tích của Đài Loan sẽ nhiều hơn Trung Quốc, tại vì Trung Quốc muốn truyền đạt văn hóa tập thể của chính mình. Còn Đài Loan chỉ cần truyền đạt văn hóa tự nhiên của chính mình thôi. Và trong đa số trường hợp, văn hóa tự nhiên là được hoan nghênh hơn văn hóa tập thể. Nếu muốn giải thích một cái rõ ràng dứt khoát, việc truyền đạt văn hóa tập thể là có mang mục đích ảnh hưởng ý thức của người ta để phù hợp với lợi ích của tập thể. Ví dụ kích thích lòng yêu nước, nâng cao ý thức về môi trường, khuyên nhủ hành thiện tích cực vân vân. Thông thường, tác phẩm của văn hóa tập thể sẽ mang theo một thế giới quan hay một giá trị quan nhất định. Ví dụ có nhiều bộ phim tội phạm Trung Quốc, tình tiết không phải là xảy ra ở Trung Quốc mà là xảy ra ở Thái Lan hay Indonesia, tại vì đó không phù hợp thế giới quan là Trung Quốc là một đất nước thiếu tội phạm. Công việc truyền đạt văn hóa tự nhiên thì không mang mục đích thay đổi ý thức của con người, chỉ là muốn khiến người ta quan tâm mình thôi, hay đơn thuần là vì kiếm tiền, thậm chí chỉ là biểu đạt bản thân mình, chia sẻ chính mình. Ví dụ gần đây có nhiều bộ phim xuất sắc Đài Loan là phim tội phạm. Mình từng có sinh sống ở Đài Loan, mình không tin ở Đài Loan sẽ xảy ra tội phạm nghiêm trọng như vậy, nhưng tình tiết rất thú vị cho nên có nhiều người coi. Có lẽ sẽ có người thắc mắc rằng hình như truyền đạt văn hóa tập thể là vĩ đại hơn, tại vì đó có thể thay đổi ý thức của người ta, làm xã hội tốt hơn. Còn việc truyền đạt văn hóa tự nhiên hình như chỉ là vì kiếm tiền thôi, không có ý nghĩa gì. Mình hoàn toàn đồng ý, nhưng có một điều trớ trêu là văn hóa tự nhiên là dễ hơn thành công trên thực chất. Người ta thích coi những thứ mà không có ý nghĩa. Mục đích của công nghiệp giải trí chính là đưa ra nhiều thứ mà không có ý nghĩa, nhưng có thể thu hút người ta coi. Có nhiều người thích coi người ta ăn đồ ăn trên YouTube, đó có ý nghĩa gì? Có nhiều người thích coi người ta múa trên YouTube, đó có ý nghĩa gì? Có nhiều người thích coi người ta chế biến đồ ăn trên YouTube, đó có ý nghĩa gì? Đều không có ý nghĩa, nhưng người ta thích coi, tại sao? Các bạn có biết cuốn sách Sự Tồn Tại và Thời Gian của nhà triết học vĩ đại Martin Heidegger không? Có nhiều người thấy lý thuyết của cuốn sách này quá cao siêu hay là có kiểu huyền bí, nhưng mà mình thấy mình có thể trực tiếp tóm lại rằng Heidegger cố ý sử dụng từ ngữ thơ mộng để biểu đạt một đạo lý rất đơn giản. Đó là con người nên nâng cao chính mình đi tìm ra ý nghĩa sự tồn tại, bị in trong cuộc sống, đừng rơi xuống vào sự việc tầm thường, everydayness. Theo Heidegger, có hai yếu tố khiến con người luôn luôn rơi vào sự việc tầm thường. Đầu tiên là sự chém gió, idle talk. Khi mọi người chém gió, không cần đặc biệt quan tâm hay thấu hiểu nội dung đối thoại, tại vì chỉ là chém gió thôi. Khi mọi người để mình rơi vào sự chém gió, thì sẽ chỉ cần phối hợp với người ta nói chuyện, sẽ quên mất suy nghĩ ý nghĩa của sự tồn tại. Thứ hai là sự tham mắc, curiosity. Con người luôn luôn muốn coi cái mới, muốn thưởng thức cái mới, muốn trải nghiệm cái mới. Khi mọi người để mình rơi vào sự tham mắc cái mới, thì sẽ không quan tâm có ý nghĩa sâu sắc ở đằng sau sự việc hay không. Tại vì chỉ muốn theo đuổi cái mới, cho nên chỉ hiểu biết sự việc một cách hời hợt, cũng sẽ quên mất suy nghĩ ý nghĩa của sự tồn tại. Nói đơn giản là đối với đại đa số người, trong đa phần thời gian đều là chém gió với người ta về sự việc không có ý nghĩa nhiều lắm, hay là thắc mắc về sự việc không có ý nghĩa nhiều lắm. Đó là vì sao trên thực chất văn hóa tự nhiên là được hoan nghênh hơn văn hóa tập thể. Tại vì ai có rèn luôn luôn tập trung đi suy nghĩ ý nghĩa của sự tồn tại. Văn hóa tập thể mang mục đích cải thiện con người, nhưng mà việc cải thiện bản thân mình là một chuyện cần công sự. Đa số người đều lấy biến đi làm văn hóa tự nhiên thì hoàn toàn không có yêu cầu, chỉ muốn thu hút người ta coi thì được rồi. Đó là phù hợp với thiên tính con người là thích chém gió và luôn thắc mắc. Tuy nhiên trên thực tế có một số tác phẩm trên bản chất là muốn truyền đạt văn hóa tập thể, nhưng trên bề mặt sẽ trình bày bằng văn hóa tự nhiên. Ví dụ có nhiều bộ phim điện ảnh của Hayao Miyazaki đều mang mục đích truyền đạt ý tưởng phản đối chiến tranh, nhưng khán giả là bị thu hút bởi văn hóa tự nhiên trong phim. Ví dụ quá trình trưởng thành của nhân vật hay là thế giới kỳ diệu trong phim. Cũng có một số tác phẩm trên bản chất chỉ muốn biểu đạt văn hóa tự nhiên thôi, nhưng sau khi khán giả coi hết rồi sẽ liên tưởng đến một văn hóa tập thể đó. Ví dụ có nhiều bộ phim điện ảnh của Akira Kurosawa, ông ấy chỉ là muốn hoài niệm cuộc sống quá khứ hay không khí quá khứ của thời đại ông ấy lớn lên. Tại vì ông ấy là xuất thân từ gia tộc samurai. Sau chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, Nhật Bản bị nước Mỹ chiếm lĩnh, có nhiều thứ truyền thống của Nhật Bản bị thay đổi theo thời đại mới.
ông Akira Kurosawa chỉ là muốn thể hiện những thứ đẹp đẽ mà ông ấy cảm nhận khi thấy thơ Âu trong phim. Nhưng mà sau khi khán giả coi hết rồi sẽ liên tưởng đến những thuần phong mỹ tục truyền thống của Nhật Bản. Nhưng mà dù sao những tác phẩm mà có thể kết hợp văn hóa tự nhiên và văn hóa tập thể một cái tốt đẹp đều là kiệt tác thiểu số của nghệ sĩ, không thể sản xuất một cái tiêu chuẩn hóa trong công nghiệp giải trí. Đại đa số phim thương mại giải trí đều là sự thể hiện của văn hóa tự nhiên, không có ý nghĩa nhiều lắm. Ví dụ những phim TV Hàn Quốc tình tiết thông thường là có một cô gái hay con trai nghèo có tình yêu với một cô gái hay con trai giàu có, xin hỏi bạn coi hết rồi sẽ sinh ra ý tưởng muốn nâng cao mình và nỗ lực kiếm tiền không? Mình tin rằng không có ai nghĩ vậy, chỉ là giải trí thôi. Ví dụ nhiều phim điện ảnh Hàn Quốc tình tiết thông thường là có một phạm nhân rất tàn nhẫn, còn cảnh sát thiếu năng lực, cứ không bắt được hắn. May mắn là có một anh hùng cứ cố gắng, cuối cùng hỗ trợ cảnh sát bắt được hắn. Xin hỏi bạn coi hết rồi sẽ sinh ra ý tưởng muốn trở thành cảnh sát và nỗ lực duy trì an ninh công cộng không? Mình tin rằng không có ai nghĩ vậy, chỉ là giải trí thôi. Còn có nhiều người thi nghe ca khúc Hàn Quốc, họ đều không biết tiếng Hàn, không thể nghe hiểu ý nghĩa bài hát. Có ý nghĩa gì? Không có ý nghĩa, chỉ là giải trí thôi. Thưa quý vị, người ta thường nói rằng nếu muốn phát triển công nghiệp giải trí thì phải cổ vũ sự tự do sáng tạo, tại vì trong đó có một quan hệ nhân quả. Nếu văn hóa tự nhiên phải phụ thuộc vào hay chỉ cần đồng điều với văn hóa tập thể thì tất nhiên nó sẽ bị hạn chế phát triển. Thế thiếu văn hóa tự nhiên thì tất nhiên công nghiệp giải trí sẽ thiếu nhân tài sáng tạo. Cho nên bây giờ ở nước Mỹ có nhiều người phản đối văn hóa tẩy chay, cancel culture, tại vì họ biết rằng bất cứ hình thức của văn hóa tập thể dù có mục đích tốt hay thiện ý như thế nào, nếu yêu cầu văn hóa tự nhiên phục tùng hay đồng điều đều sẽ hạn chế không gian sáng tạo của văn hóa tự nhiên, cuối cùng tổn thương toàn công nghiệp giải trí. Đạo lý này rất đơn giản, nhưng mà trong đại đa số quốc gia phi phương Tây đều không biết. Đó cũng là một điều có thể thông cảm. Tại vì sự nổi lên của văn hóa tự nhiên là một kết quả của chủ nhà tư bản. Cụ thể là phải có một nhóm người có tiền chất, có ý nguyện xài tiền, mua sản phẩm giải trí trên thị trường. Sau đó mấy con người chuyên môn sáng tạo sản phẩm giải trí và lấy đi bán. Vì vậy, mấy có công nghiệp giải trí xuất hiện. Sau đó văn hóa đại chúng sẽ phát triển thông qua công nghiệp giải trí. Cuối cùng, văn hóa tự nhiên sẽ nổi lên. Nếu không có công nghiệp giải trí thì văn hóa đại chúng sẽ bị chi phối bởi văn hóa tập thể. Cụ thể là phụ với ý thức hệ chính trị hay tôn giáo. Không có ai sẽ tự dân đi sáng tạo để thỏa mãn tâm lý thích chém gió và tham má của người ta. Nếu không kiếm được tiền thì tại sao phải đi sáng tạo? Trừ phi rất muốn biểu đạt bản thân mình. Nhưng mà người ta sẽ vô tư đi sáng tạo vì mục đích ảnh hưởng tập thể, tạo nên một xã hội tốt hơn. Đó là vì sao ngày xưa đại đa số tác phẩm đều liên quan đến chủ đề tôn giáo hay là mang mục đích khuyên nhủ người ta hành thiện tích đức, và người thống trị cũng chỉ sẽ ủng hộ những tác phẩm của văn hóa tập thể lưu hành trong văn hóa đại chúng. Tuy nhiên trên thực tế họ sẽ xài tiền thuê nghệ sĩ sáng tạo văn hóa tự nhiên cho họ coi, nhưng mà người bình thường thì không có cơ hội coi. Ví dụ ngày xưa có ai coi được những Xuân Công Hỏa. Tuy nhiên ngày xưa cũng có xuất hiện một số tác phẩm của văn hóa tự nhiên, nhưng dù sao phải thỏa hiệp với văn hóa tập thể. Ví dụ Tây Du Ký, khi Ngô Thừa Ân sáng tạo Tây Du Ký là vì muốn biểu đạt tâm lý bất mãn với quan trọng. Ông ấy là mừng câu chuyện kỳ diệu để nói mỉa mai về sự hủ lậu của Nho giáo. Đó vốn là một thể hiện của văn hóa tự nhiên của ông ấy, nhưng ông ấy phải bỏ vào một số tình tiết khuyến thiện, thỏa hiệp với văn hóa tập thể của khi đó, tức là Nho giáo. Và bây giờ vì có công nghiệp giải trí, văn hóa tự nhiên không cần đặc biệt bỏ vào yếu tố của văn hóa tập thể. Tuy nhiên tình hình của mỗi quốc gia có khác biệt. Có một số quốc gia hoàn toàn không thể tha thứ văn hóa tự nhiên có xung đột với văn hóa tập thể. Ví dụ Malaysia, tất cả tác phẩm giải trí không thể xung đột với văn hóa Hồi giáo, cho nên công nghiệp giải trí của Malaysia tất nhiên là rất tệ. Nhưng mà mình không thấy có nhiều người Malaysia yêu cầu phát triển công nghiệp giải trí, đó là tự mình biết mình. Còn nếu muốn phát triển công nghiệp giải trí nhưng hoàn toàn không thể tha thứ văn hóa tự nhiên có xung đột với văn hóa tập thể, mình thấy hình như đó có một chút mâu thuẫn. Đa số người đều có ý tưởng riêng tư và không hoàn toàn phù hợp với tiêu chuẩn của tập thể. Ví dụ trên thực tế thực sự có người thích ăn phân, cũng có người thực sự thích coi người ta ăn phân. Công nghiệp giải trí có thể sản xuất ra các loại tác phẩm giải trí các loại ý tưởng riêng tư của người tiêu dùng. Nếu công nghiệp giải trí phải hoàn toàn đồng điệu với văn hóa tập thể, tổng thể rất phát triển, thì chỉ có một khả năng, tức là tất cả người tiêu dùng đều không có văn hóa tự nhiên, hoàn toàn bị văn hóa tập thể chi phối.
Cuối cùng, mình muốn chia sẻ ý tưởng cá nhân mình với văn hóa Việt Nam. Thật ra sản phẩm văn hóa có nhiều thứ, không nhất định là bộ phim. Món ăn cũng có thể tạo nên một sản phẩm văn hóa phát triển mà. Và mình thấy Việt Nam có một món ăn rất độc đáo, nhưng tiềm năng chưa được khai thác đầy đủ, đó là món chả. Mấy tháng trước, mình có về Malaysia, khi đó có chém gió với nhiều bạn. Họ hỏi mình món ăn đặc biệt của Việt Nam là gì? Mình tin rằng đa số người sẽ trả lời rằng phở hay bánh mì. Nhưng mà họ từng có du lịch ở Việt Nam, họ đã có ăn phở và bánh mì rồi. Nếu mình lấy phở và bánh mì làm ví dụ, thật sự không thể thể hiện mình hiểu biết Việt Nam. Sau đó, mình nghĩ ra một thứ mà mình luôn luôn muốn mang đi tặng cho bạn bè ở Malaysia nhưng làm không nổi. Đó là chả cúng. Mình tin rằng đa số du khách ở Việt Nam đều không trải nghiệm ăn chả cúng. Mình rất thích ăn chả cúng. Theo mình biết, cũng chỉ có Việt Nam có chả cúng. Nhưng mà mình không thể mang đi về Malaysia tại vì sợ bị hư nếu không bỏ vào tủ lạnh. Bạn bè của mình cũng không bao giờ ăn. Mình phải đặc biệt giải thích nó là một món ăn như thế nào. Sau đó mình phát hiện Việt Nam có nhiều loại chả và chỉ có Việt Nam có. Ví dụ chả mỡ, chả cá, chả lụa, chả cua, chả rán lá lốt, chả bắp tôm chiên. Theo mình, chả là truyền thống quý báu của Việt Nam, giống như kim chi đối với Hàn Quốc. Mình tin rằng ngày xưa vì không có tủ lạnh, người Việt Nam phải bảo tồn thịt bằng cách chế biến thành chả, cụ thể là làm thành thịt xay và pha trộn với hương liệu, vì vậy có thể bảo tồn lâu dài hơn. Và trong các văn hóa của Đông Nam Á cũng vậy. Ví dụ ở Malaysia cũng có đồ ăn tương tự với chả, đó là otak otak, trông như chả cây, là sử dụng thịt cá xay pha trộn với các loại nguyên liệu, lấy lá chuối đóng gói, sau đó lấy đi nướng, nếu không bỏ vào tủ lạnh cũng có thể bảo tồn một ngày. Ví dụ Indonesia có satay lilin, Thái Lan có sai ua, đều có cách chế biến tương tự. Mình tin rằng trong tiếng Việt chúng đều được gọi là món chả. Nhưng mà chỉ có trong văn hóa Việt Nam có đặc biệt phát triển ra nhiều loại món chả. Chả là một loại món ăn có thể pha trộn với nhiều nguyên liệu, cho nên có thể phát triển ra nhiều loại chả khác biệt, giống như xúc xích của nước Đức. Không biết là vì sao các văn hóa Đông Nam Á không có phát triển ra nhiều loại chả như Việt Nam. Hình như cũng chỉ có Việt Nam có tờ ngỡ đặc biệt chỉ một loại đồ ăn có pha trộn thịt xay với nguyên liệu khác. Theo ý kiến cá nhân mình, Việt Nam nên phát triển văn hóa món chả. Có lẽ có thể quay một bộ phim tình tiết là ngày xưa có một người vì biết chế biến các loại chả rất ngon, cho nên từng nhà vua trọng dụng, giống như tình tiết của Tề Giang Cung.